Ngày 29 tháng 8, Thánh Gioan Tẩy Giả bị trảm quyết. Con muốn Đức Vua ban ngay cho con cái đầu của Gioan Tẩy Giả đặt trên đĩa. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Marco. Khi ấy, Hê-rô-đê đã sai đi bắt Gioan và giam ông trong ngục. Nguyên do tại Hê-rô-đi-a, vợ của Philip-phê, anh vua mà vua đã cưới lấy, vì Gioan bảo Hê-rô-đê, nhà vua không được phép chiếm lấy vợ anh mình. Phần Hê-rô-đi-a, nàng toan mưu và muốn giết ông, nhưng không thể làm gì được, vì Hê-rô-đê kính nể Gioan, biết ông là người chính trực và thánh thiện, và giữ ông lại. Nghe ông nói, vua rất phân vân nhưng lại vui lòng nghe. Dịp thuận tiện xảy ra đến vào ngày sinh nhật Hê-rô-đê, khi vua thiết tiệc các quan đại thần trong triều, các sĩ quan và những người vị vọng xứ Ga-li-lê. Khi con gái nàng Hê-rô-đi-a tiến vào nhảy múa làm đẹp lòng Hê-rô-đê và các quan khách, thì vua liền nói với thiếu nữ ấy rằng: con muốn gì cứ xin, trẫm sẽ cho. Và vua thề rằng: con xin bất cứ điều gì, dù là lửa nước, trẫm cũng cho. Cô ra hỏi mẹ: con nên xin gì? Mẹ cô đáp: xin đầu Gioan Tẩy Giả. Cô liền vội vàng trở vào xin vua: con muốn Đức Vua ban ngay cho con cái đầu của Gioan Tẩy Giả đặt trên đĩa. Vua buồn lắm, nhưng vì lời thề và vì có các quan khách nên không muốn làm cho thiếu nữ đó buồn. Và lập tức vua sai một thị vệ đi lấy đầu Gioan và đặt trên đĩa. Viên thị vệ liền đi vào ngục chặt đầu Gioan và đặt trên đĩa trao cho thiếu nữ, và thiếu nữ đem cho mẹ. Nghe tin ấy, các môn đệ Gioan đến liền lấy xác ông và mai táng trong mộ. Đó là lời Chúa. Suy niệm và cầu nguyện. Xin đừng chảm quyết tiên tri nữa. Con muốn Đức Vua ban ngay cho con cái đầu của Gioan Tẩy Giả đặt trên đĩa. Bài tin mừng thuật lại sứ mệnh tiên tri của Gioan Tiền Hô, và cũng thuật lại số mệnh của vị tiên tri can đảm chu toàn sứ mệnh. Sứ mệnh của tiên tri là loan báo đức công chính của Thiên Chúa cho mọi người và mời gọi mọi người sám hối cuộc sống bất chính, đổi mới cuộc sống nên công chính để được bình an, hạnh phúc. Hóa ra, khi thi hành sứ mệnh, tiên tri muốn đem lại cho người, cho đời những mối lợi tuyệt hảo là sự bình an đích thực, niềm vui vô biên. Và còn phần tiên tri chẳng được lợi lộc gì cho mình, mà còn phải hy sinh công sức, thời gian và cả tính mạng nữa. Đúng là sứ mệnh cao cả, mà số mệnh thật tồi tệ, đáng thương. Con người trần gian luôn nghiêng về phía bất chính, luôn mê muội cố tìm, dìm mình trong sự chết ngàn thu, và còn là luôn lì lợm đối đầu với lẽ công chính. Cách sống của Hê-rô-đê, Hê-rô-đi-a và cả con gái của Hê-rô-đi-a là Sô-lô-mê đang là tiêu biểu cho cuộc sống bất chính của con người ở bất kỳ thời đại nào. Vì thế, phần chúng ta
xin đừng vội kết tội Herode, đừng vội lên án bà Herodia, nhưng hãy khẩn cấp đấm ngực mình. Đấm ngực mình vì mình chưa dám can đảm nói lên điều bất chính của anh em. Vì cả nể, vì sợ mất lòng, vì sợ trả đũa. Đấm ngực mình vì mình cũng đang sống bất chính, không nghe lời kêu gọi sám hối, lại còn tìm cách hại người cảnh tỉnh. Đấm ngực mình vì mình còn đang dùng quyền lực để tiếp tục chèm quyết những ai lên tiếng góp ý xây dựng mà mình cho là đám phá hoại cơ đồ. Xin đừng chèm quyết các tiên tri thấp cổ bé họng nữa, nhưng hãy sám hối, canh tân. Lạy Chúa, xin giúp chúng con lắng nghe lời công chính và sám hối, canh tân cuộc sống của chúng con. Amen. Trong cung lòng nơi đáy tim im lìm bao ước mơ, con trông mong từng giờ không mong được gì, cao vút giữa nhân gian. Chúa ơi, lòng con không dám cao, mắt con nào dám tự hào. Chúa ơi, nhưng xin tự hào có Chúa, Chúa yêu con hạnh phúc khôn lường. Con xin tự hào có Chúa, Chúa yêu con hạnh phúc ngàn thu. Trong mắt sâu mẹ hiền bao ấm êm, con trông mong từng giờ không mong được gì, chỉ muốn sống ngày thơ. Chúa ơi, lòng con không dám cao, mắt con nào dám tự hào. Chúa ơi, nhưng xin tự hào có Chúa, Chúa yêu con hạnh phúc khôn lường. Con xin tự hào có Chúa, Chúa yêu con hạnh phúc ngàn thu. Chan hòa trong cánh tay mẹ hiền bao sương vui, con không mong được gì nhưng mong được ngài ôm lấy tấm thân con. Chúa ơi, lòng con không dám cao, mắt con nào dám tự hào. Chúa ơi, nhưng xin tự hào có Chúa, Chúa yêu con hạnh phúc khôn lường. Con xin tự hào.
Chúa, Chúa yêu con hạnh phúc ngàn thu. Nhưng xin tự hào có Chúa, Chúa yêu con hạnh phúc khôn lường. Con xin tự hào có Chúa, Chúa yêu con.